Hôm nay sẽ unbox một cái máy mà phải 5-6 năm rồi mình mới được unbox lại nè. Cái máy size lớn nhất mà cái này là của phải là lấy hãng khác của dòng châu Âu, chứ ở Việt Nam thì không thấy, hay là size 36 ha. Thì thường Việt Nam mình chỉ dùng mấy cái size là 34 thôi, thì đây là dùng đến 36, maximum size của Việt Nam nên là 34, này có dùng đến size 36. Này chính ngạch của châu Âu ha. Ở đây dùng cho khách người Nga. Rồi my friend, do you see that? It's very big. This is your size. Yeah, đây, thì đọc ra size 6, size lớn nhất. This is the biggest size. So, you using it. Is that okay? It's good. Oh. Dạ đúng rồi. Yes, yeah.